Vườn hoa rất là dễ thương, rất là đẹp. Tới đây thì chúng ta có thể ngắm hoa nè, rất là nhiều các loại hoa. Cho nên người ta mới gọi đây là Brampton Flower City. Nhiều con bi vào nha. Bi vào nè, bi vào đang uống nước ngọt. Thấy con bi vào đang uống nước ngọt đó.
back to mommy. No! You have to play where mommy is. Don't go so far away. Come on, Sippo, let's go. Fence, Annabella can't stick its hand through. Yeah, your little one, Cherry. Look at Cherry, too. Maria.